Phần nguyên liệu mình có ghi rõ trên bảng, các bạn nhớ tham khảo nha. Khâu chọn thịt rất quan trọng đó. Thường kho tàu nên chọn thịt ba rọi rút sườn là ngon nhất. Phần da bên ngoài không quá dày, phần mỡ và thịt xen kẽ nhau giúp thịt có độ béo vừa phải và giữ cho phần nạc mềm, không khô. Khi kho nhìn cũng đẹp mắt hơn nữa. Chúng ta sẽ rửa thịt qua nước muối pha loãng. Dùng dao cạo phần da cho kỹ, sau đó rửa lại thật sạch và để ráo. Muốn cắt thịt được dễ dàng, các bạn nên bỏ vào ngăn đông khoảng 40 phút cho thịt định hình nhé. Canh sao cho miếng thịt vuông, cạnh khoảng 4 đến 5 cm là vừa. Các bạn có thể dùng dây chỉ cô tông chuyên dụng để buộc lại định hình. Khi kho lâu thịt sẽ giữ nguyên hình dạng, sẽ đẹp mắt hơn. Trước khi ướp thịt, mình sẽ sơ chế phần hành tỏi ớt nhé. Phần tỏi và hành lột vỏ, rửa sạch và chia đôi ra. Một nửa sẽ giã chung với ớt, còn một nửa chút nữa mình sẽ cho vào nồi thịt cho thơm. Lưu ý là hành tỏi ớt mình giã lấy nước chứ không băm. Như vậy giúp tinh dầu ra nhiều và thơm hơn đó các bạn. Cho hết phần thịt vào thau để ướp nè. Mình sẽ cho vào một muỗng canh muối biển. Muối biển giúp thịt đậm đà. Khi ướp thời gian lâu, độ mặn sẽ không ngấm sâu vào thịt gây quá mặn như muối iốt hay muối bọt. Tiếp theo là một muỗng canh hạt nêm. Hạt nêm này tùy thích nha các bạn, có thể không cho vào cũng được. 3 muỗng canh nước mắm ngon, 2 muỗng canh đường. Vắt hết lấy nước hành tỏi ớt cho vào ướp luôn, khoảng 3 muỗng canh đó. Phần xác bỏ đi đừng có cho vào nha, nước kho sẽ bị sánh không ngon. Các bạn có thể cho thêm 1 muỗng canh nước màu đường tùy thích để màu thịt đẹp ngay sau khi nấu. Cuối cùng là 1 muỗng canh nước cốt chanh. Chanh giúp phần mỡ trong và thịt nhanh mềm khi kho, nhưng không cho nhiều quá sẽ tác dụng ngược lại là thịt bị cứng đấy, nên các bạn lưu ý nhé. Dùng ráp bọc lại và chờ ít nhất là 1 tiếng cho thịt đủ thấm nha. Và đây thịt đã ướp sau 1 giờ rồi. Mình sẽ áp chảo trước khi kho để thịt được săn và thơm hơn. Cho dầu vào chảo nè, cho một ít tỏi vào phi thơm, để lửa nhỏ thôi. Các bạn cho thịt vào và trở đều 4 mặt cho thịt săn lại là được, giúp thịt thơm và thấm hơn. Xong rồi vớt ra và xếp thịt vào nồi. Bây giờ mình sẽ cho nước dừa vào và kho thôi. Mình cho vào 1 lít 2 nước dừa. Bạn nào sử dụng nước dừa đóng lon thì nhớ bớt lượng lại nha, vì nó rất ngọt. Cho thêm 200ml nước lọc và nước ướp thịt các bạn cho vào luôn. Tổng cộng là 1,5 lít nước đó các bạn. Mở lửa lớn cho thịt sôi đều. Xong rồi hạ lửa nhỏ và hớt bọt để nước thịt được trong các bạn nhé. Số hành tỏi còn lại các bạn cho vào túi vải hoặc lưới lọc. Nhớ giã hơi dập một chút cho thơm. Thả vào ninh chung với thịt, giúp nước thịt thơm ngon hơn. Các bạn có thể thay thế bằng hành tây cũng được nha. Và ninh với lửa nhỏ vừa cho thịt sôi đều. Nhớ thăm chừng và hớt bọt, trở thịt trong quá trình ninh thịt nha các bạn. Sau 30 phút các bạn hạ lửa nhỏ cho thịt sôi riu riu nha. Đừng để lửa lớn quá, nước kho sẽ bị đục và thịt chưa kịp mềm đã chuyển màu đậm thì không được đâu nha. Bây giờ mình sẽ nêm thêm vào 5 muỗng canh nước mắm, khoảng 70ml đó các bạn. Nồi thịt của mình đã nấu được 1 tiếng 10 phút rồi đây. Thịt bây giờ cũng đã mềm và chuyển màu nâu đỏ rất đẹp. Hành tỏi đã ra nước thơm, mình vớt lưới lọc bỏ ra luôn nha. Bây giờ hạ lửa thật nhỏ để ninh thịt thêm 30 phút nữa cho thịt thiệt là mềm nha. Đây, mình đã kho xong rồi nè. Thịt lên màu nâu đỏ rất đẹp và lượng nước vừa, không nhiều cũng không ít quá. Nhìn hấp dẫn chưa nè, thơm lắm luôn các bạn ơi. Chỉ còn vài ngày nữa là đến năm mới rồi các bạn ơi. Như thông lệ mỗi năm, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn món thịt kho tàu truyền thống đặc biệt ha. Đặc biệt ở chỗ, ngoài nét truyền thống sẽ có một chút biến tấu, giúp tăng thêm những ưu điểm của món thịt kho không thể thiếu vào mỗi dịp Tết này nha. Thịt sẽ được kho nguyên khối lớn, không chỉ giữ được tính thẩm mỹ khi bày mâm cỗ, mà khi hâm lại, thịt còn thấm sâu, mềm mà không bị quá rệu. Và còn vài điểm đặc biệt nữa mà mình sẽ trình bày chi tiết ngay sau đây. Nào, bây giờ chúng ta cùng vào bếp bắt đầu ngay thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video.
Thịt sau khi đã rửa sạch với muối và giấm, mình sẽ cho nước sôi vào trộn cho nhanh ha. Khi thấy phần thịt săn lại thì mình trở qua mặt bên kia, trộn khoảng 2 phút nữa là được rồi. Sau đó mình gắp thịt ra và đem đi rửa lại cho sạch ha. Tiếp tục mình sẽ áp chảo phần thịt này. Chảo nóng thì mình cho thịt vào áp cho săn phần da. Khi thấy phần da hơi phồng lên, màu vàng nhẹ và săn lại là được rồi. Giống như món thịt kho Đông Pha mà mình đã từng chia sẻ với các bạn đó. Bây giờ mình sẽ cắt thịt ra thành miếng vuông nha. Với khối thịt này là 1,6 kg đó, mình sẽ cắt đôi và cắt lại thành 4 miếng vuông. Mỗi miếng là 400 g đó các bạn. Trong những đám giỗ người ta thường kho cục thịt to như vậy đó, nhìn rất là ngon mắt luôn. Để khối thịt kho lâu không bị rã đó, mình sẽ dùng dây cô tông cột lại để định hình nha các bạn. Ngoài dây cô tông thì bạn có thể dùng dây chuối hay là dây lặt mỏng cũng được. Mình cột cũng đơn giản thôi, giống như cột nem vậy đó. Mình cột xong rồi nè, bây giờ mình cho vô thố để ướp. Với 1,6 kg thịt này, mình sẽ ướp vào nửa muỗng canh muối, 3 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước màu đường, 3 muỗng canh nước hành tỏi ớt. Mình dùng tay xoa đều miếng thịt để thịt thấm gia vị ha. Và mình ướp ít nhất là 1 giờ. Nếu mà có thời gian thì các bạn ướp từ 2 đến 4 tiếng cho thịt thấm ngon hơn nha. Bọc kín lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh. Trong thời gian ướp thì các bạn nhớ là trở đều thịt để thịt ngấm đều gia vị ha. Tiếp theo thì mình sẽ áp chảo phần thịt này. Cho thịt vào chảo, không cần cho dầu nha các bạn. Và mình cho hết lượng nước ướp thịt vào luôn. Rồi mình cứ xoay trở những miếng thịt này, trở đều 4 mặt cho đến khi nào thịt săn lại, gia vị từ từ rút hết. Lúc này thì mình tắt bếp và xếp thịt qua nồi để kho. Cho vào nồi 1,7 lít nước, 45 g đường phèn. Các bạn có thể thay bằng 2 muỗng canh rưỡi đường cát cũng được nha. Và thêm vào 3 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước màu đường. Nước phải ngập thịt nha các bạn. Lưu ý là nếu các bạn dùng nước dừa tươi thì mình sẽ bớt lượng đường lại nha. Khi nước sôi thì mình hớt bọt, đậy hở nắp như thế này ha. Thường thì mình không đậy nắp khi kho thịt. Nhưng hôm nay kho với khối thịt lớn á, nên mình đậy hở nắp nha các bạn. Khi đậy hở nắp như vậy thì nước kho sẽ không bị trào ra và cũng không bị đục. Rồi mình hạ lửa nhỏ và nấu thịt ha. Cứ mỗi 15 phút các bạn mở nắp trở thịt một lần để thịt mềm và không bị xích đáy nồi nha. Mình cứ nấu như vậy cho đến khi thịt mềm ha. Sau 1 giờ 40 phút thịt đã mềm rồi các bạn. Lúc này các bạn nêm nếm lại và điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nha. Lượng nước còn lại khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được. Vậy là thịt kho của mình đã hoàn thành rồi đó. Bây giờ mình sẽ múc thịt kho tàu ra và thưởng thức nha các bạn. Những miếng thịt vuông vắn lên màu nâu đỏ rất đẹp mắt. Thịt bóng bẩy nhìn hấp dẫn ha các bạn. Nước kho thơm lừng và vị cũng vừa vặn lắm. Mình sẽ dùng kéo cắt một miếng thịt nè. Thịt mềm mại cắt rất là dễ dàng luôn. Khi cắn vào, cảm nhận đầu tiên là vị béo của thịt ba chỉ nè, hòa quyện cùng với vị mặn ngọt vừa phải từ gia vị. Nước kho thấm đều, không quá mặn cũng không quá ngọt, rất là hài hòa. Miếng thịt không bị rã, không bị tách rời phần mỡ và phần nạc, vẫn giữ được độ săn chắc cũng như mềm mại. Kho theo cách này thành phẩm rất đẹp mắt khi bày mâm cỗ. Khi hâm lại, thịt mềm hơn và không dễ bị rã như là kho cục thịt nhỏ.
Đặc biệt phần da thịt kho rất là dẻo và ngon. Nước kho đậm đà, thơm mùi nước mắm đặc trưng, có vị ngọt thanh từ đường phèn, khiến món ăn càng thêm hấp dẫn. Chan vào cơm hay là chấm với các loại rau rất là bắt luôn các bạn. Chúc các bạn có được nồi thịt kho tàu thật ngon cho gia đình thưởng thức trong dịp Tết này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha! Để thay đổi khẩu vị một chút, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món giò heo kho tàu nhé các bạn. Mời các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu quen thuộc để thực hiện món kho này. Đầu tiên mình sẽ đem rửa phần thịt này nha các bạn. Cho 2 muỗng canh muối vào, hòa cùng 1,5 lít nước. Chúng ta sẽ ngâm thịt trong 10 phút. Tiếp đến dùng dao cạo sạch phần da heo. Sau đó cho nước vào nè. Và cho thêm 3 muỗng canh giấm. Mình rửa thịt với giấm cho sạch và khử mùi ha. Rửa lại với nước một lần nữa. Vớt thịt ra rổ nè. Và mình để đây cho thịt ráo nước nha. Trước khi ướp thì mình sẽ chần thịt qua nước sôi để thịt được sạch nha. Khi kho, thịt sẽ ít nổi ván bọt, đồng thời thịt được thơm hơn nha. Phần bắp giò này đó, người ta cắt hơi ngắn nè, nên giữa phần thịt và phần da đó, nó rời rạc không kết dính. Muốn cho thịt định hình tương đối đẹp mắt thì mình sẽ cột lại nha các bạn. Mình dùng chỉ cô tông quấn lại như vậy nè. Các bạn có thể dùng dây chuối, dây lạc cột cũng được ha. Không cần đẹp đâu, các bạn cứ quấn chặt sao cho mà thịt nó không nhô ra ngoài là được nha. Ở Mỹ thì mình mua bắp giò không được đa dạng như ở Việt Nam á, nên mình phải chịu khó cột xíu nha các bạn. Các bạn nên chọn bắp giò cắt dài xuống phần gối của chân giò thì mình khỏi cột ha. Bạn nào thích có thể thêm khoanh giò, móng giò kho cũng rất là ngon nha. Cột xong rồi á thì mình cho qua nồi để trụng thịt nè. Cho nước sôi vào nồi cho nhanh ha. Cho vào một củ hành tím cắt lát. Vài lát gừng cho thịt được thơm ha. Nửa muỗng canh muối. Mở lửa vừa cho nước sôi khoảng 4 phút nha. Xong rồi mình tắt bếp. Vớt thịt ra rổ. Sau đó các bạn cắt bỏ đi cái phần dây cột lúc nãy nha. Mình ướp thịt luôn nha. Mình pha sốt ướp gồm có nè, nửa muỗng canh muối, 1 muỗng canh vung đường. Mình sử dụng đường thốt nốt á. Nếu mà các bạn không có thì sử dụng đường nào cũng được ha. Nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước mắm. Hành tỏi giã lúc nãy đó mình cho vào luôn. Trộn đều hỗn hợp lên nha. Và mình cho hết hỗn hợp này vào thịt. Rồi mình dùng tay chà sát đều khắp miếng thịt nha. Như vậy nè. Và muốn cho thịt lên màu đẹp á, thì mình cho thêm 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này á, mình làm ở nhà nè. Màu không quá đậm và nó thơm lắm. Mình có để link bên dưới phần mô tả của video. Bạn nào cần tham khảo thì vào xem nha. Mình trộn đều lên một lần nữa ha. Rồi mình sẽ để ở đây từ 1 đến 2 tiếng cho thịt thấm. Nếu có thời gian các bạn có thể ướp lâu hơn nha. Thịt sẽ thấm ngon hơn đó. Nhớ cho vào ngăn mát nha các bạn. Vì miếng thịt to đó nên cứ sau 20 phút thì mình trở thịt một lần để thịt thấm đều nha. Và đây mình đã ướp được hơn 1 tiếng rồi nè. Trước khi kho thì mình sẽ áp chảo để thịt được săn và da nó lên màu đẹp nha các bạn. Cho 2 muỗng canh dầu vào chảo nè. Không cần cho hành tỏi đâu nha, vì khi áp chảo nó sẽ dễ bị cháy lắm. Dầu nóng rồi thì mình cho thịt vào. Các bạn hạ lửa nhỏ để nó không bị văng dầu ha. Khi thịt xém vàng phần da ngoài đó và thịt săn lại như vậy thì mình trở qua mặt còn lại. Xoay trở đều để thịt không bị cháy nha các bạn.
Tiếp theo thì mình cho nước ướp thịt vào luôn. Lược bỏ đi xác hành tỏi nè, để khi kho nước không bị lợn cợn, nhìn không đẹp nha các bạn. Rỡ đều thịt để cho thịt rút và thấm đều gia vị ha. Như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp nha. Bây giờ mình tiến hành kho luôn nè. Cho thịt qua nồi. Các bạn lựa nồi vừa như thế này để lượng nước đủ ngập thịt mà không bị quá nhiều ha. Xếp thịt vào. Mình cho vào 1 lít nước dừa. Tiếp theo là 400ml nước. Nước phải ngập thịt như vậy nè các bạn. Các bạn cho vào nồi thêm vài củ hành tím nè. Khoảng 4 đến 5 tép tỏi to như vậy nè, kho cùng cho nước thịt nó được thơm nha. Bây giờ mình mở lửa lớn cho nhanh sôi nè. Nếu có bọt thì mình hớt bọt nha các bạn. Xác hành tỏi có nổi lên á thì mình vớt bỏ luôn nha. Xong rồi mình hạ lửa mức lửa vừa cho thịt sôi đều. Cũng tùy theo độ nóng của bếp mà các bạn chỉnh lửa nha. Thấy sôi nó đều như vậy là được nè. Mình sẽ kho với lửa vừa trong khoảng 20 phút. Sau đó hạ lửa dưới trung bình một chút và tiếp tục ninh thịt hết. Đây là nồi thịt kho được 1 tiếng rồi nè. Lúc này mình sẽ cho nước mắm vào nha các bạn. Mình cho nước mắm vào lúc này để mình giữ được độ thơm của nước mắm đó. Cho vào 7 muỗng canh nước mắm, tương đương khoảng 100ml đó các bạn. Hành tỏi đã ra nước thơm rồi, mình vớt bỏ đi. Không thôi là hành nó sẽ bị nhũng, làm đục nước kho, sẽ mất ngon nha các bạn. Và mình sẽ hạ lửa nhỏ và tiếp tục kho cho thịt được thật mềm ha. Sau 40 phút rồi, mình dùng đũa xiên thử. Thịt mềm rồi các bạn ơi. Thịt lên màu đẹp chứ nè. Thơm lắm luôn đó nha. Nhìn hấp dẫn chứ nè. Nhờ cột á, nên thịt định hình đẹp và màu nâu bắt mắt nữa hen. Hôm nay chúng ta cùng thực hiện món thịt kho tàu với trứng rất hấp dẫn nha. Mời các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu quen thuộc trước khi thực hiện. Thịt này sau khi mình rửa muối và giấm pha loãng sạch rồi á, bây giờ mình sẽ trụng thịt để thịt bán đi mùi hôi và khi kho sẽ ít bọt, đồng thời giúp thịt định hình sẽ dễ cắt hơn đó các bạn. Mình trụng khoảng 4 đến 5 phút. Xong rồi mình vớt thịt ra. Mình đem đi rửa với nước một lần nữa cho sạch ván bọt dính vào ha. Tiếp theo mình sẽ cắt ra thành từng miếng vuông, cạnh khoảng 4 đến 5 cm. Những miếng nào rời ra như vậy nè thì mình dùng chỉ cô tông cột lại cho miếng thịt được đẹp ha. Mình cho qua tô ướp luôn nè. Ướp vào đây 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước màu đường. Cách thắng nước màu đẹp và để được rất lâu không bị hư, mình có để link dưới phần mô tả của video. Các bạn vào tham khảo nha. Hành tỏi á, các bạn cho vào túi vải, vắt lấy nước và cho vô thịt luôn. Mình bao tay lại trộn cho thịt nó thấm đều gia vị ha. Và mình sẽ cho thêm vào đây hơn nửa muỗng canh nước cốt chanh, khoảng 10ml. Chanh sẽ giúp thịt nhanh mềm và phần mỡ được trong. Đừng cho quá nhiều ha. Các bạn cũng có thể phơi thịt ngoài nắng, cũng giúp phần mỡ trong hơn nha. Trộn đều lên một lần nữa ha. Bọc ráp lại và cho vào tủ lạnh ít nhất là 1 tiếng. Nếu không gấp á, các bạn ướp 3-4 tiếng cho thịt thấm ngon nha. Nhớ thỉnh thoảng trở thịt để thịt được thấm đều nha. Thịt sau khi đã ướp được 4 tiếng rồi, mình sẽ áp chảo trước khi kho để thịt được thơm và lên màu đẹp ha. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu, mở lửa nhỏ, cho thịt vào ngay để không bị văng dầu. Áp chảo mình trở đều 4 mặt nha. Khi thấy thịt lên màu nâu như vậy là được rồi đó. Mình tắt bếp luôn. Hôm nay mình sẽ kho thịt với nồi áp suất điện Instant Pot nha các bạn. Xếp thịt vào nồi. Cho vào 500ml nước dừa và 500ml nước lạnh, 80ml nước mắm, tương đương khoảng 5 muỗng canh á, 1 muỗng canh đường. Xong rồi mình cho 60g hành tím nè, 30g tỏi và vài trái ớt tươi, kho chung cho thơm ha. Lưu ý là nước phải vừa ngập thịt, không cho nhiều nha các bạn. Vì nấu với nồi áp suất điện á, nước không bị bốc hơi như là kho bình thường. Đậy nắp nồi, khóa van về sealing, bấm chế độ mid still, chọn chế độ lửa normal
chế độ áp suất pressure level cao. Thời gian nấu là 10 phút, nồi sẽ tự động nấu. Trong lúc chờ, mình sẽ sơ chế trứng ha. Muốn cho trứng có màu đẹp á, mình cho hết lượng nước ướp thịt còn lại vào chảo. Mở lửa nhỏ cho nước sôi nhẹ và cho trứng vào. Rim và lắc nhẹ như vậy nè. Nước nó sắc lại và trứng áo đều lớp nước ướp. Sau 10 phút, nồi đã nấu xong rồi. Mình để thêm 10 đến 15 phút nữa cho nồi nó hạ bớt áp suất á, rồi mình gạt van về venting để xả hết hơi. Bây giờ mình mở nắp ra nha. Wow, thơm quá các bạn ơi. Lượng hành tỏi đã ra hết nước thơm rồi á, mình vớt bỏ đi, không thôi nó sẽ bị nhũng làm đục nước kho, mất ngon nha các bạn. Sau đó mình bấm saute, chọn chế độ nấu sôi nhẹ, nhiệt độ thấp ở nút led thêm khoảng 15 phút nữa. Không cần đậy nắp để nước thoát hơi bớt, như vậy nước kho sẽ đậm đà hơn, đồng thời màu thịt lên thêm chút nữa cho đẹp ha. Mình đã có nhiều video hướng dẫn theo cách kho nồi bình thường. Bạn bấm vào link dưới phần mô tả để tham khảo nha. Và đây, mình đã hoàn thành xong nồi thịt kho với nồi áp suất điện Instant Pot. Mình thấy hấp dẫn, không thua gì kho bình thường đâu nha. Đỡ phải mất nhiều thời gian nữa nè. Năm nay mời các bạn cùng mình vào bếp để kho một nồi thịt kho tàu ngon tuyệt, mềm rụt và chuẩn vị nhất có thể nha. Để kho được nồi thịt ngon, khâu chọn thịt cũng khá quan trọng đó các bạn. Nên chọn thịt ba rọi rút xương là ngon nhất nha. Lợi thế là nhờ cọng sườn bên trên được rút ra, nên phần thịt dày và có nạc nhiều, ăn sẽ đỡ ngán hơn thịt ba chỉ. Khi cắt ra cục thịt lớn, trông sẽ đẹp mắt hơn, bảo đảm tính thẩm mỹ khi bày mâm cỗ trong ngày Tết. Thịt này mình mua, họ đã cắt sẵn ra như thế này rồi nè các bạn. Ở Mỹ thì mình khó tìm mua được miếng thịt vừa ý lắm. Mình nghĩ ở Việt Nam rất dễ tìm mua ha các bạn. Các bạn dùng muối chà đều lên phần da và dùng dao cạo thật kỹ nha. Sau đó thì mình rửa qua nước muối và giấm pha loãng, rồi mình rửa lại cho thiệt là sạch nha. Bây giờ mình cắt thịt thành từng miếng vuông hoặc là chữ nhật tùy ý nha các bạn. Đối với khổ thịt này, mình cắt khoảng 5 đến 6 cm là được ha. Cắt như vậy nè các bạn. Thêm khâu sơ chế nữa là trụng thịt, cho nước sôi vào nồi trụng cho nhanh ha. Cho thịt vào trụng trong 1 phút là được nha. Khi thịt bắt đầu sôi trở lại thì mình tắt bếp, vớt thịt ra, đem đi rửa lại một lần nữa và để cho ráo nước. Thịt bây giờ cũng đã ráo nước rồi thì mình cho qua thố để ướp luôn nè. Với lượng thịt là 1,5 kg, mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng canh muối khoảng 10 g. Mình dùng muối hồng nha các bạn. 2 muỗng canh đường 30 g. 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này nhà làm nên không quá đậm và không bị đắng đâu. Mình có để link bên dưới phần mô tả. Bạn nào cần thì vào tham khảo nhé. 4 muỗng canh nước mắm. 3 muỗng canh nước hành, tỏi, ớt. Mình bao tay vào trộn và massage đều để thịt dễ ngấm gia vị nha. Thường thì kho thịt truyền thống á, mình không sử dụng bột nêm nha các bạn. Ngày xưa chưa có bột nêm, mẹ mình kho muối với nước mắm vẫn ngon nha các bạn. Cứ sau 15 phút thì các bạn trộn lên để thịt ngấm gia vị đều ha. Sau 30 phút thịt đã thấm rồi thì mình áp chảo thịt nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Sau đó mình cho thịt vào. Mình cho thịt vào đảo đều 4 mặt cho thịt săn lại và vàng nhẹ như vậy là được ha. Còn nước ướp thịt thì mình đun sôi và cho vào nồi thịt luôn. Kế đến thì mình cho vào 1 lít nước dừa và 800 ml nước. Tiếp tục mình cho vào 2 củ hành tím và khoảng 5 tép tỏi để nước kho được thơm hơn. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi rồi mình hớt bọt cho sạch ha. Nêm vào đây 4 muỗng canh nước mắm ngon khoảng 60 ml. Mình dùng nước mắm Phú Quốc loại 30 độ đạm đó các bạn. Sau đó mình dùng một chiếc đũa gác lên thành nồi, đậy nắp hở như vậy, giúp nồi thịt không thoát hơi nước quá nhiều, nước thịt trong và thịt cũng nhanh mềm hơn. Đồng thời những miếng thịt nổi lên trên mặt sẽ không bị đen nha. Các bạn cũng có thể dùng lá chuối hoặc là giấy nến đậy lên mặt thịt cũng được luôn.
Mình hạ lửa dưới mức trung bình và ninh cho thịt mềm. Sau 1 tiếng thì mình vớt hành tím và tỏi bỏ ra. Trứng mình đã luộc và bóc vỏ sạch rồi. Mình cho vào lúc này để tiếp tục kho chung nhé các bạn. Thêm sau 30 phút nữa, thịt cũng đã mềm và trứng cũng đã thấm. Mình thử nước kho. Theo mình rất là vừa. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Lượng nước kho còn lại trong nồi khoảng 1/2 lượng nước ban đầu là được. Mình tắt bếp luôn. Chỉ sau 1 giờ 30 phút, mình đã có được nồi thịt kho ngon lành cho cả nhà rồi các bạn. Mình dùng nồi gang trắng men nên nhanh mềm hơn là nồi bình thường. Nếu dùng nồi bình thường các bạn nên thêm thời gian kho ha. Nó mềm như ý là được nha các bạn. Các bạn nhìn có hấp dẫn chưa nè? Thịt mềm nhưng không bị rã, vẫn còn nguyên khối. Màu nâu đỏ đẹp mắt, không bị đen. Mùi rất thơm đặc trưng của thịt kho tàu. Vị mặn ngọt vừa vặn lắm các bạn. Thịt kho tàu ngày Tết thường ăn với cơm, với bánh tét, bánh chưng đều hấp dẫn. Nước thịt kho dùng để chấm với dưa giá, cải chua, rau sống, bánh tráng rất ngon, không bao giờ ngán luôn nha. Ngày xưa chưa có tủ lạnh, mẹ mình thường bảo quản bằng cách hâm lại mỗi ngày. Vì thế nước bị đậm màu, dễ bị mặn, thịt bị đen và quá rượu dễ ngán lắm. Giờ có tủ lạnh rồi, khi kho xong chờ nguội hẳn, các bạn cho vào từng hộp đầy kín, cho vào ngăn mát tủ lạnh. Khi ăn múc ra phần đủ dùng và quay lại trong lò vi sóng khoảng 3 phút là thịt ngon như mới luôn. Chúc các bạn và gia đình một năm mới hạnh phúc, sung túc và thành công. Thịt kho Đông Pha của mình nè. Các bạn nhìn nè, có hấp dẫn không? Màu sắc cánh gián rất là đẹp nè. Thịt rất là mềm nhưng không bị rã đâu nha các bạn. Bây giờ chúng ta cùng vào bếp để làm ngay món thịt kho Đông Pha nha các bạn. Phần nguyên liệu cho món thịt kho Đông Pha hôm nay, mình có 1,2 kg thịt heo nha. Các bạn nên mua thịt ba rọi, nếu ngon hơn thì mình mua thịt ba rọi rút sườn. Nó có lớp thịt, lớp mỡ, xen kẽ nhau. Khi mà mình kho lên thì thịt nó sẽ mềm và không bị khô. Và khi mình ăn thì nó có độ béo vừa phải, rất là ngon các bạn. Các bạn có thể sử dụng chân giò rút xương cũng rất là ngon. Các bạn lưu ý là mình phải lựa những cái miếng thịt nào mà nó dính lại với nhau nha. Nó không có bị tách rời ra quá thì mình kho lên nó và mình cắt nó sẽ không được đẹp nữa nha. Những cái gia vị quan trọng hôm nay thì mình gồm có nước tương là không thể thiếu nha các bạn. Hắc xì dầu. Hắc xì dầu nó cũng là một cái gia vị không kém quan trọng. Hắc xì dầu rất là thơm và nó có màu sắc rất đẹp. Và rượu nha. Làm món này thì mình phải có, nếu mà ngon thì mình sử dụng rượu Thiệu Hưng. Nếu không có thì các bạn có thể sử dụng rượu nấu ăn nè, hoặc rượu vodka cũng được. Và hôm nay thì mình sử dụng rượu hoa tiêu. Rượu này cũng rất là ngon các bạn. Còn những cái nguyên liệu còn lại thì mình có ghi liều lượng ở trên cái bảng á, các bạn nhớ tham khảo nha. Bây giờ mình sẽ bỏ 50g đường vào trong cái nồi nè, cho xíu nước vào cho nó dễ tan á. Khuấy nhẹ cho đến khi mà cái màu nâu nó giống như vậy là được nè. Mình không thắng đen quá như là màu mình kho cá, kho thịt nha. Mình thắng nó màu nâu cánh gián là được. Như vậy là được rồi nè các bạn. Xong rồi các bạn tắt bếp và các bạn nhớ cho vào một ít nước để cho cái màu mình nó tan ra đó. Cái phần màu mình đã xong rồi nè. Bật bếp lên là đợi cho chảo nóng. Mình đặt cái phần da của miếng thịt xuống dưới nè và áp chảo nha các bạn. Mình dùng tay ép cái phần da heo xuống nè, từ từ thôi nha. Và mình áp cho đến khi mà mình thấy da nó săn lại, nó hơi vàng và nó hơi phồng phồng lên giống như vậy nè các bạn. Cho vô nồi khoảng 1,5 lít nước, 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh giấm nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bỏ cái phần thịt vào để mình trần nha. Khi trần thì các bạn nhớ là trở miếng thịt qua lại cho đều nha. Sau khi mà các bạn trần qua nước sôi xong rồi, mình sẽ rửa lại bằng nước sạch và để ráo nha các bạn. Mình sẽ cắt thịt thành từng khối vuông. Cạnh nó thì các bạn cắt là khoảng 5 đến 6 cm là vừa nha các bạn. Và mình sẽ dùng chỉ nè để buộc lại giống như mình cột nem á. Các bạn nhìn đẹp ha. Và nếu mà các bạn có dĩa tre thì các bạn xếp dưới đáy nồi.
một cái dĩa tre giúp cho trong quá trình mình hầm lâu á, cái nồi sẽ không bị xích. Các bạn xếp hành lá xuống dưới, các bạn nhớ cắt bỏ bớt đi phần lá nha. Xong rồi đến hành củ, các bạn để nguyên củ nè. Tỏi thì nếu tỏi tép thì mình để nguyên củ, còn tỏi của mình lớn nên mình cắt làm tư nha. Gừng thì mình cắt lát, mình xếp lên trên nha. Bây giờ mình sẽ cho phần thịt vô nè. Các bạn lưu ý là cái phần liều lượng gia vị để đổ vô nồi mình kho, mình chia gia vị ra làm 2 lần nha. Lần thứ nhất nè, mình sẽ cho 180ml nước tương nè. Nước màu thì mình cho 40ml là 2 muỗng ăn canh đó các bạn. Đến hắc xì dầu 40ml cũng là 2 muỗng ăn canh nha. Rượu nấu ăn các bạn cho là 130ml. Nước lọc là 300ml. Đường phèn 30g. Bây giờ mình sẽ bắt lên bếp nấu nha các bạn. Mình nấu với lửa lớn, đến khi sôi thì mình giảm lửa vừa. Nếu mà có cái phần bọt nổi lên các bạn nhớ hớt bọt nha. Xong rồi mình đậy nắp nồi lại. Nếu mà nồi mình đầy quá các bạn nhớ đậy hở hở một chút để nước không bị trào ra ngoài nha. Và mình sẽ ninh thịt này trong vòng 1 giờ đồng hồ. Rồi bây giờ nồi thịt đã nấu được 1 tiếng rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ tạm tắt bếp và mình sẽ thêm vô gia vị lần thứ 2 vào nha. Mình sẽ cho nước vào nè, 150ml nước, 50ml nước tương, 20ml rượu nấu ăn là 1 muỗng canh đó các bạn. Đường phèn là mình cho 10g. Và sau cùng thì mình cho nè hồi nè, quế và thảo quả vô nha. Cuối cùng là 2 nhánh tiêu xanh nha. Rồi bây giờ mình đã ninh thịt được 40 phút rồi nè. Các bạn nhớ trở thịt lại một lần nữa nha. Tức là mình sẽ cho cái phần da quay lên trên cho đẹp nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ ninh thêm 20 phút dưới lửa thật nhỏ. Bây giờ mình sẽ thăm cái nồi thịt, nó đã đủ thời gian rồi đó. Mình sẽ mở nắp nồi ra nha. Wow, thơm quá các bạn ơi. Bây giờ thì mình sẽ đến công đoạn cuối cùng, tức là mình sẽ hấp cái thịt này. Mình sẽ hấp thịt này thêm 30 phút nữa. Xong rồi nè các bạn, mình sẽ đem nồi thịt ra. Thơm lắm luôn á. Mình gắp ra đĩa và dùng thử để chia sẻ cảm nhận nha. Bây giờ mình sẽ cắt thịt ra và thử ngay nè. Mời các bạn. Thịt thì mềm nè. Phần nạc không bị khô đâu nha các bạn. Đặc biệt là cái phần mỡ rất thơm nha. Khi mình kho thịt xong thì cái phần nào chưa ăn các bạn sẽ để vào ngăn mát của tủ lạnh nha. Mình chúc các bạn làm thành công với món thịt kho Đông Pha. Không khí Tết đã gần kề rồi các bạn ơi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một nồi thịt kho tàu theo cách rất hay. Không cần sử dụng nước dừa và nước màu như cách kho truyền thống, nhưng thành phẩm vẫn lên màu tuyệt đẹp, mềm ngon chuẩn vị và còn thơm đặc biệt nữa nha. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện thôi. Muốn kho thịt ngon, các bạn nên chọn thịt ba rọi đúc sườn hoặc là ba chỉ, vừa có nạc vừa có mỡ, giúp thịt không bị khô nè. Tuy nhiên bạn không thích mỡ nhiều, có thể chọn thịt vai hoặc là thịt đùi đều được ha. Hôm nay mình chọn thịt ba rọi để kho nè. Thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Bây giờ mình cắt thịt nè. Với khổ thịt này mình sẽ cắt đôi miếng thịt ra. Sau đó cắt thành từng miếng dài khoảng 6cm, ngang khoảng 3cm là vừa. Khi kho sẽ nhanh mềm hơn. Tuy nhiên các bạn có thể cắt tùy ý các bạn nhé. Tiếp theo mình cho nước sôi vào nồi. Và mình cho thịt vào trụng sơ để bán mùi hôi và sạch hơn nè. Khi nước vừa sôi trở lại thì mình tắt bếp, vớt thịt ra. Mình sẽ đem thịt này đi rửa lại một lần nữa và để thật là ráo nước nha các bạn. Mình cho thịt qua thố để ướp luôn nè. Với 1 kg thịt, mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng canh bột nêm gà, 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm. Mình dùng nước mắm Phú Quốc loại 30 độ đạm đó các bạn. 2 muỗng canh rưỡi nước tỏi ớt.
Trộn và bóp đều cho thịt thấm gia vị nha. Mười 15 phút sau mình trộn lên một lần nữa cho thịt ngấm đều nha các bạn. Thịt đã ướp được 30 phút rồi các bạn. Mình kho thịt luôn nè. Trước khi kho mình sẽ áp chảo phần thịt này nha. Cho một muỗng canh dầu vào chảo. Rồi mình cho thịt. Vào trở đều cho thịt săn lại. Và nó hơi vàng nhẹ là được ha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình cho hết nước ướp thịt còn lại trong thố vào đây luôn. Để lửa nhỏ rồi mình trộn đều thịt khoảng 1 phút nữa rồi mình tắt bếp ha. Sau đó cho thịt qua nồi để kho nè. Cho vào đây 450ml nước coca. Và thêm 700ml nước. Nêm vào đây 3 muỗng canh nước mắm. Khi nước sôi các bạn nhớ hớt bọt. Cho vào một củ hành tím và khoảng 4 tép tỏi cho nước kho mình được thơm hơn. Sau đó hạ lửa dưới trung bình và dùng một chiếc đũa gác lên thành nồi. Đậy nắp hở như vậy ha. Đậy như vậy giúp đỡ thoát hơi nước. Nước bên trong không trào ra và nước kho không bị đục. Đồng thời thịt nhô lên khỏi mặt nước không bị đen ha các bạn. Các bạn có thể dùng lá chuối hoặc là giấy nến đậy lên cũng được. Mình cứ kho như vậy cho đến khi thịt mềm nha. Thịt mình đã kho được 1 tiếng rồi nè các bạn. Phần hành tỏi lúc nãy đã ra nước thơm rồi. Mình vớt bỏ ra. Sau đó mình ninh thêm 15 phút nữa cho thịt thiệt là mềm nha. Bây giờ mình hạ lửa nhỏ và không cần đậy nắp nữa nha các bạn. Khi thấy lượng nước kho còn lại 1/4 hoặc ít hơn 1/4 lượng nước ban đầu là được. Lúc này các bạn nên thử lại ha. Theo mình với liều lượng gia vị trong công thức là rất vừa. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh tùy theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Vậy là món thịt kho coca đã hoàn thành rồi đó. Nhìn hấp dẫn chưa này các bạn? Thịt rất thơm, mềm và thấm vị. Thịt lên màu nâu đỏ đẹp, không thua gì thịt kho nước dừa. Hình thức thì giống như thịt kho nước dừa, nhưng khi ăn mình cảm nhận được thịt thơm thoang thoảng mùi coca rất lạ, dễ chịu và cũng ngon và dễ ăn nữa nha. Không cần nước màu đường, không có nước dừa, bạn cũng có thể kho được nồi thịt ngon lành cho Tết này nhé. Cách bảo quản thịt: kho xong chờ nguội hẳn, các bạn cho vào từng hộp đủ dùng và cho vào ngăn mát tủ lạnh ăn dần, rất là tiện phải không nè? Chúc các bạn có nồi thịt kho ngon lành cho cả nhà nhé. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách nấu một nồi giò heo kho mềm thơm, màu sắc hấp dẫn, vị thấm vừa vặn, có độ ngọt đậm đà khác biệt nhờ một nguyên liệu rất quen thuộc mà ai cũng mua được. Để làm món ăn này thì các bạn chọn mua giò heo trước nha. Giò heo trước sẽ có thịt săn chắc và thơm hơn đó các bạn. Giò heo này mình đã cạo sạch phần da ở bên ngoài đó, rồi rửa sạch với muối và giấm. Khi mua thì các bạn nhờ người bán chặt khúc ra như vậy cho tiện nha các bạn. Cho thịt vào một cái thố lớn nè. Cho một nửa số hành tím băm, khoảng 1 muỗng canh hành tím băm nha. 1 muỗng cà phê tỏi băm và một chút gừng băm vào ha. 2 muỗng cà phê hạt nêm. Nửa muỗng cà phê tiêu vào, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Tiếp theo thì mình cho vào 2 muỗng canh nước mắm.
1 muỗng canh tương ớt. Sau đó mình đeo găng tay và trộn đều để thịt được thấm đều gia vị nha các bạn. Mình ướp thịt ít nhất là khoảng 30 phút ha. Sau khi ướp thịt được đủ thời gian đó thì mình tiến hành kho luôn. Cho vào nồi 2 muỗng canh dầu ăn. Đợi cho dầu nóng thì mình cho hành tím, tỏi và gừng vào phi cho thơm lên. Khi gia vị thơm nó đã dậy mùi thơm thì mình cho thịt đã ướp vào. Xào lên. Mình xào trên lửa vừa ha. Đảo đều cho đến khi thịt nó áo đều các gia vị thơm. Và mình tiếp tục xào cho đến khi thịt nó săn lại như thế này. Bây giờ thì mình cho vào 750ml nước coca vào kho chung nè. Mình cho nước sao cho nó ngập thịt như thế này ha các bạn. Đợi cho sôi lên thì mình hớt bọt. Trở thịt. Và sau đó đậy nắp lại. Các bạn kho ở lửa dưới trung bình. Mình kho cho đến khi thịt mềm luôn ha. Mình kho khoảng 1 tiếng nha các bạn. Trong quá trình kho thì mình nhớ mở nắp để đảo thịt cho thịt thấm đều gia vị và nó lên màu đều nha các bạn. Thịt giò heo của mình đã kho được 45 phút rồi nè các bạn. Thịt đã bắt đầu lên màu nâu đỏ đẹp mắt rồi nè. Wow, mùi thơm quá các bạn ơi. Bây giờ mình cho thêm 1 muỗng canh tương ớt cho nước kho nó có độ sánh nhẹ đó và thơm hơn, đồng thời có màu đẹp hơn đó các bạn. Cuối cùng thì mình nêm thêm 1 muỗng canh nước mắm và 1 muỗng cà phê hạt nêm để nồi thịt kho của mình nó có vị đậm đà hơn đó. Mình trộn đều lên và nếm thử lại. Gia vị nêm nếm như vậy với mình thì thấy rất là vừa vặn rồi đó các bạn. Vị đậm đà mặn ngọt rất là vừa phải. Tuy nhiên các bạn có thể nêm lại cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Bây giờ mình mở nắp nồi và vẫn kho trên lửa dưới trung bình khoảng 5 phút nữa cho đến khi nước kho rặt lại còn khoảng 1/2 nước ban đầu là được nha các bạn. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp luôn. Chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một món thiệt là ngon để thay đổi khẩu vị trong Tết này nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể xem những dụng cụ nhà bếp mình hay dùng, có để link trong phần mô tả của video. Đây là gà tơ lông vàng mình mua ở chợ Hoa. Thịt rất ngon và nhìn khá giống gà ta đó các bạn. Nếu các bạn ở Việt Nam thì mình dễ tìm mua được gà ta. Mình nấu món này rất là ngon ha. Các bạn rửa gà bằng muối, chà sát bên trong lẫn bên ngoài. Sau đó rửa lại với chanh hoặc là giấm pha loãng. Rồi rửa lại với nhiều lần nước cho sạch là được nha. Bây giờ mình sẽ chặt gà ra. Để kho thì các bạn chặt miếng cạnh khoảng 4 đến 5 cm là được. Đừng chặt quá nhỏ dễ bị vụn nha các bạn. Chặt mạnh dứt khoát để xương gà không bị nát nè. Tránh bị mắc xương khi ăn nha. Chặt miếng cỡ như vậy là vừa nè các bạn. Mình cân lại lượng gà là khoảng 1,4 kg. Mình cho qua thố để ướp luôn nè. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh bột nêm gà. Các bạn dùng loại bột nêm nào cũng được ha. 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh hành tỏi ớt giã nhuyễn. Cái phần còn lại thì mình vắt thêm 1 muỗng canh nước hành tỏi ớt nữa cho vô. Chứ nếu mình cho vô hết thì cái xác hành tỏi quá nhiều nha các bạn. Nước kho dễ bị đục không ngon đâu nha. Dùng tay trộn đều lên và mình để 20 phút cho gà thấm gia vị. Sau 20 phút rồi mình kho gà nha các bạn. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu và mình cho 1 muỗng cà phê hành tỏi. Phi thơm.
Kế đến thì mình cho gà vào xào trong 2 phút cho gà săn mặt. Lúc này thì mình cho 1 muỗng canh nước màu đường vào. Các bạn có thể thắng nước màu rồi mình cho gà vào xào luôn cũng được nha. Tiếp tục thì mình xào thêm 3 phút nữa với lửa trên trung bình. Sau đó cho vào 500ml nước dừa và 400ml nước. Nước phải ngập thịt nha các bạn. Khi nước sôi thì các bạn nhớ hớt bọt nha. Giảm lửa dưới mức trung bình. Mình sẽ kho cho gà mềm từ từ ha. Nêm thêm vào 2 muỗng canh nước mắm. Lưu ý là trong quá trình kho thì các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt và trở đều những miếng thịt nằm ở bên trên nha. Bạn nào thích ăn trứng thì mình luộc trứng cho vào khi mà mình kho gà được 30 phút. Sau 1 tiếng thịt gà cũng đã mềm rồi. Hạ lửa nhỏ và mình ninh thêm 15 phút nữa cho gà thiệt là mềm nha. Đối với món kho tàu thì lượng nước còn lại khoảng 1/2 lượng nước ban đầu là được nha các bạn. Lúc này thì các bạn có thể thử lại và điều chỉnh chút xíu cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Mình tắt bếp và múc ra tô thưởng thức thôi các bạn ơi. Chúc các bạn nấu gà kho tàu thật là ngon nha. Nhớ bấm nút đăng ký để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobaBinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau nha. Để đổi mới năm nay, mời các bạn cùng mình làm món sườn kho tàu rất ngon và đẹp mắt. Nhờ một chút bí quyết nhỏ khi dùng gia vị. Mời các bạn xem qua những nguyên liệu để tiện chuẩn bị. Các bạn cũng có thể tham khảo qua những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng trong phần mô tả của video. Mình có 1 kg sườn non. Để có món sườn non mềm ngon thì các bạn nên chọn sườn non có cọng xương nhỏ, phần thịt dày, sườn sụn thì càng ngon nha. Mình cắt đoạn dài khoảng 6 cm. Kho xong nhìn thành phẩm sẽ hấp dẫn hơn. Các bạn rửa sườn với muối và giấm pha loãng rồi rửa lại thật là sạch ha. Kế đến thì mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Cho sườn vào, chế nước sôi vào và đảo đều và rửa sườn trong 2 phút. Sau đó vớt ra để ráo nước. Bước chần sườn qua nước sôi để sườn được sạch hơn và bán đi mùi tanh. Lưu ý là nếu sườn giữ đông thì các bạn sau khi đã rã đông rửa sạch thì các bạn nên trụng sườn 2 phút trên bếp để sườn ra sạch máu ứ ở trong tủy đó. Nước kho sẽ trong và thơm hơn nha. Sườn sau khi đã ráo nước rồi thì mình cho qua thố để ướp. Ướp vào đây 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê vung đường, 2 muỗng canh nước hành tỏi, cuối cùng là 1 muỗng canh tương ớt vị cay và mùi thơm giống như từ ớt trái, đặc biệt là phù hợp với những món kho tàu. Dùng tay trộn đều lên để sườn nhanh ngấm gia vị. Ướp ít nhất là khoảng từ 15 đến 20 phút nha các bạn. Bước kế tiếp là kho sườn. Cho chảo lên bếp, cho vào 1 muỗng canh dầu. Tiếp tục cho sườn vào xào. Tăng lửa trên mức trung bình. Mình xào cho sườn săn lại ha. Bước này giúp gia vị ngấm đều hơn, thịt sườn trở nên đậm đà và rất ngon. Các bạn xào khoảng 5 phút ha. Tiếp theo thì mình cho hết sườn vào nồi để kho. Cho vào đây 500ml nước dừa và 500ml nước lọc. Các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi. Tuy nhiên là nhớ điều chỉnh lượng đường cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Cho vào nồi 2 củ hành tím và 3 tép tỏi to cho nước kho được thơm hơn đó. Mở lửa lớn cho nước sôi mạnh. Hớt sạch bọt nha. Nêm vào đây nửa muỗng cà phê muối và 3 muỗng canh nước mắm, 10g đường phèn. Các bạn hạ lửa nhỏ vừa và mình đậy nắp lại. Ninh sườn trong khoảng 20 phút cho sườn nhanh mềm. Tiếp đến các bạn mở nắp ra, trở sườn và tiếp tục kho với lửa dưới trung bình. Kho lửa nhỏ sườn sẽ thấm từ từ rất là ngon. Sau 1 giờ 15 phút sườn đã mềm và lên màu rất đẹp. Nhớ vớt hết xác hành tỏi bỏ ra nha. Mình thử lại, rất là vừa ăn các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình. Cho thêm vào 1 muỗng canh tương ớt để sườn lên màu nâu đỏ đẹp mắt. Đồng thời dậy lên mùi thơm cũng như là vị cay nhẹ cho món ăn. Rất là kích thích vị giác luôn.
thường món kho tàu phải còn lại 2/3 hoặc là 1/2 lượng nước ban đầu là được ha. Mình đã hoàn thành xong món sườn kho tàu, nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn?